Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 234, sau khi Thạch Hạo ngộ ra con đường tu luyện của riêng mình thì ngay lập tức trời cao xuất hiện dị tượng. Nhìn nó, Thạch Hạo chẳng ngại mà lớn tiếng quát: "Vô Tượng Thiên Phạt, tới đây!" Lời anh ấy vừa dứt thì trời cao lôi điện đã phóng tới. Chớp mắt, chỉ thấy một tiếng hét trong đau đớn vang lên, Thạch Hạo dùng thân mình đỡ lại thiên phạt từ trời cao giáng xuống. Thế nhưng, dưới sự mạnh mẽ đến kỳ diệu của Thạch Hạo, thể phách của anh ấy lại vô tình được tái tạo lại, khiến nam chính như lột xác. Mặc dù vậy, thiên phạt lại không chỉ có một đạo. Rất nhanh, từ trên trời cao, một quả cầu mang sức mạnh diệt thế uy lực khủng bố vô tận đã liền ập xuống. Trong khoảnh khắc nguy hiểm đó, Thạch Hạo liền gầm lên, vòng tròn âm dương mang theo hai luồng khí đen trắng cùng lôi điện phóng ra. Ngay lập tức, anh ấy liền đánh thẳng về phía đạo lôi kiếp thiên phạt đang giáng xuống đầu mình và hung hăng va chạm. Giờ khắc đó, từng tiếng nổ ầm ầm không ngừng phóng ra, trời đất như quay cuồng, từng tiếng gầm thét không ngừng vang lên. Phải rất cố gắng, Thạch Hạo cuối cùng cũng thành công đỡ lại thiên kiếp. Đồng thời vào lúc đó, ích tà thần trúc cũng xuất hiện trước mắt Thạch Hạo và nối liền với anh ấy như khiến nam chính càng trở nên mạnh mẽ. Sau đó, Thạch Hạo lại tiếp tục dung hợp lôi đỉnh chi lực vào âm dương sinh tử bàn, khiến đạo mà mình vừa ngộ ra càng thêm cường đại. Đồng thời, thần trúc cũng bị anh ấy hấp thu sạch sẽ, nhục thân được bước đầu tẩy luyện, Thạch Hạo như thoát thai hoán cốt. Tiếp theo, sau khi lấy được ích tà thần trúc, Thạch Hạo liền bay nhanh đi. Không lâu sau, trước mắt anh ấy đã hiện ra một cây dị thụ vàng rực trên đỉnh núi. Đó chính là hoàng tuyền thụ, trên cây đại thụ già nua kia chính là hoàng tuyền quả mà Thạch Hạo cần tìm kiếm. Tuy nhiên, ở đây cũng có sinh linh hộ vệ cực kỳ khủng bố, 4 con hoàng tuyền trùng dài nửa thước, toàn thân màu vàng óng. Thế nhưng, để lấy được hoàng tuyền quả, anh ấy không ngần ngại đánh thức hoàng tuyền trùng và bắt đầu giao chiến. Trong trận chiến đó, Thạch Hạo liên tiếp vận dụng liễu thần pháp, côn bằng pháp, lôi đế pháp, thậm chí bùng nổ lực lượng cực điểm của động thiên mới lấy mạng được một con. Cứ thế, trải qua một trận chiến rất dài, anh ấy mới chém được hết 4 con hoàng tuyền trùng loại bỏ nguy hiểm. Đến đây, Thạch Hạo chậm rãi từng bước đi tới gốc cây rồi hái hoàng tuyền quả xuống, cầm nó trên tay, anh ấy suy nghĩ một hồi. Cuối cùng là không chậm trễ, Thạch Hạo liền bỏ nó vào trong miệng. Thế nhưng, ngay khi hoàng tuyền quả đi vào, một luồng năng lượng kinh người bỗng dưng lại từ trên người Thạch Hạo bạo phát, bắn mạnh ra xung quanh, nơi đây trở thành một màu vàng rực chói lóa. Đồng thời, ở dưới gốc cây đại thụ kia, Thạch Hạo cũng liền rơi vào ngộ đạo, từng dòng khí lưu vàng rực không ngừng tản ra. Trong quá trình này, Thạch Hạo đã vô tình lạc vào một huyễn cảnh. Ở huyễn cảnh đầu tiên, anh ấy xuất hiện với hình bóng khi xưa còn ở hạ giới. Ở nơi đó, Thạch Hạo đã lĩnh ngộ ra chân ý của Nguyên Thủy Chân Giải và khắc sâu nó hơn. Tiếp theo, sang huyễn cảnh thứ hai thì vô cùng hung hiểm, hắn nhìn thấy hoàng tuyền chi hà đầy tử khí với những dòng dung nham nóng cháy. Ở phía trên, mặt đất phủ đầy với vô số bộ xương khô. Trên mặt đất, Thạch Hạo nhìn thấy một bộ chiến giáp đang tỏa ra ánh sáng xanh chói mắt. Tiến lại gần nơi đó, Thạch Hạo nhận ra đây chính là chiến giáp lôi đế mà mình đang mặc bây giờ. Phía trước nó là một cây kiếm đang cắm xuống mặt đất. Không do dự, Thạch Hạo liền cố gắng tiến về phía cây kiếm kia và muốn rút nó lên. Thế nhưng, áp lực là vô cùng lớn, anh ấy muốn chạm tới nó cũng rất khó. Mặc dù vậy, Thạch Hạo không bỏ cuộc, từng bước cố gắng tiến lên. Cuối cùng, anh ấy cũng chạm vào được cây kiếm kia. Sau đó, khi ánh sáng chói mắt tỏa ra, Thạch Hạo lại một lần nữa thanh tỉnh lại. Tại đây, Thạch Hạo nhờ tâm trí kiên định, anh ấy rốt cuộc cũng phá tan được huyễn cảnh mà tỉnh lại. Khi anh ấy mở mắt, ánh vàng trong mắt liền tỏa ra. Đồng thời, trong lòng bàn tay đã xuất hiện 4 đạo ấn ký luân hồi, chính là ấn chứng 4 đời nguyên thần, vì thế mà cường đại vượt xa thiên thần bình thường. Đến đây, Thạch Hạo đã hoàn thành hết thảy nhiệm vụ mà Mộng Thần Điện giao phó và trở thành cường giả thiên thần cảnh xưa nay hiếm có. Nhìn lại mảnh đất này một lượt, Thạch Hạo thì thào nói: "Hẹn gặp lại, ta đi tu hành đây, lấy thân làm chủng, nhất định phải thành công." Lời vừa dứt, cảm nhận bản thân một chút, sau đó không chậm trễ, thân mình Thạch Hạo cũng liền phóng đi, anh ấy lại một lần nữa trở lại thư viện thiên thần. Vừa khi anh ấy trở về, một đám người đã liền đi tới hỏi thăm xem có phải Thạch Hạo đã lấy được ích tà thần trúc và hoàng tuyền quả hay không. Đáp lại bọn họ, Thạch Hạo chỉ im lặng, sau đó anh ấy cứ thế tiến vào bên trong thư viện thiên thần. Thấy Thạch Hạo như vậy, một tên người của Tim viện định trêu chọc. Đáng tiếc cho hắn, Thạch Hạo xưa nay ít nói, chỉ một cái vung tay, hắn ta đã suýt nữa bỏ mạng. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo sẽ làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!